Châu Phi, lục địa rộng lớn, nơi thiên nhiên hoang dã tỏa sáng với sự đa dạng sinh học vượt bậc. Từ thảo nguyên Serengeti trải dài bất tận đến vùng đồng bằng Okavango trù phú. Nhưng ở đây có một thế lực không ai tránh được, không một sinh vật nào có thể thoát khỏi: hạn hán. Hạn hán, hiện tượng tự nhiên lặp lại mỗi năm tại các vùng đất khô cằn của châu Phi. Nhưng với sự gia tăng của biến đổi khí hậu, những mùa khô hạn giờ đây không còn là thử thách thông thường. Chúng trở thành mối đe dọa thực sự, khiến tất cả các sinh vật nơi đây phải bước vào cuộc chiến sinh tồn khắc nghiệt hơn bao giờ hết. Đối với động vật ăn cỏ, hạn hán là cuộc đấu tranh với thiên nhiên để tồn tại. Không có nước, không có thức ăn, chúng trở nên yếu ớt và trở thành mục tiêu dễ dàng cho các loài săn mồi. Nhưng liệu động vật ăn thịt có thực sự là kẻ chiến thắng trong cuộc chiến này? Trong thế giới hoang dã, các loài ăn thịt là những kẻ săn mồi đáng sợ, nhưng chúng cũng không thoát khỏi sự tàn nhẫn của hạn hán. Nguồn thức ăn khan hiếm khiến những kẻ săn mồi buộc phải thay đổi chiến lược, thậm chí đối đầu nhau để giành giật từng miếng thịt nhỏ bé. Hạn hán không chỉ là câu chuyện của sức mạnh, mà còn là câu chuyện của sự kiên trì, khéo léo và ý chí sinh tồn. Chúng ta sẽ cùng khám phá cách các loài động vật ăn thịt đối mặt với những thử thách tột cùng này. Từ sư tử, báo hoa mai, linh cẩu cho đến những kẻ săn mồi dưới nước như cá sấu. Chúng ta sẽ chứng kiến sức mạnh, sự tàn nhẫn và cả lòng kiên cường của tự nhiên hoang dã. Chào mừng đến với vùng đất hạn hán châu Phi. Hạn hán không chỉ là thử thách đối với động vật ăn cỏ, mà còn là cuộc chiến sống còn của các loài ăn thịt. Để duy trì vị trí thống trị trong chuỗi thức ăn, những kẻ săn mồi buộc phải thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Nhưng ngay cả những loài săn mồi mạnh mẽ nhất cũng không thể thoát khỏi ảnh hưởng tàn nhẫn của thiên nhiên. Sư tử, những kẻ săn mồi thống trị đồng cỏ châu Phi, giờ đây cũng phải chịu đựng cơn đói và khát. Khi các loài động vật ăn cỏ di cư hàng trăm cây số để tìm nguồn nước, sư tử buộc phải đi theo. Nhưng nguồn năng lượng dần cạn kiệt, khiến chúng thất bại thường xuyên hơn trong các cuộc đi săn. Khác với sư tử, báo hoa mai là những kẻ săn mồi đơn độc. Trong thời kỳ hạn hán, sự kiên nhẫn và tốc độ của chúng là yếu tố quyết định sự sống còn. Nhưng ngay cả với lợi thế này, báo hoa mai cũng đối mặt với những thách thức không nhỏ. Linh cẩu là những kẻ ăn xác thối nổi tiếng, nhưng chúng cũng là những thợ săn đáng gờm khi cần thiết. Trong thời kỳ hạn hán, linh cẩu trở nên hung dữ và táo bạo hơn bao giờ hết. Trong những vũng nước còn sót lại của hạn hán, cá sấu sông Nia vẫn giữ vai trò thống trị. Chúng là những kẻ săn mồi kiên nhẫn, chờ đợi con mồi đến gần trong sự bất cần của cơn khát. Dù là vua sư tử, kẻ săn mồi đơn độc như báo hoa mai hay những linh cẩu cơ hội, tất cả đều không thể tránh khỏi sự khắc nghiệt của hạn hán. Trong cuộc chiến sinh tồn này, chỉ những kẻ thích nghi tốt nhất mới có thể tiếp tục tồn tại. Trong thế giới hoang dã, cuộc chiến sinh tồn không chỉ là giữa kẻ săn mồi và con mồi, mà còn là giữa các loài săn mồi với nhau. Hạn hán đẩy tất cả vào một tình thế tàn nhẫn, hoặc thích nghi hoặc bị đào thải.
Sư tử, loài săn mồi đáng gờm nhất của thảo nguyên, không phải lúc nào cũng thành công. Khi hạn hán kéo dài, con mồi trở nên cảnh giác hơn và ngay cả những chiến thuật săn mồi điêu luyện cũng không đảm bảo một bữa ăn no nê. Linh cẩu, những kẻ ăn xác thối khét tiếng, không chỉ chờ đợi cơ hội, chúng sẵn sàng lao vào cuộc chiến, bất chấp nguy hiểm, để giành giật từng miếng mồi với những kẻ săn mồi lớn hơn. Báo săn là những kẻ săn mồi nhanh nhất trên cạn, nhưng tốc độ không phải lúc nào cũng đảm bảo thành công. Dưới cái nóng khắc nghiệt của hạn hán, một cuộc rượt đuổi có thể trở thành cái bẫy chết người nếu chúng không đủ sức hồi phục. Khi mặt đất khô cằn, những vũng nước nhỏ trở thành chiến trường khốc liệt nhất. Cá sấu, loài săn mồi kiên nhẫn, tận dụng mọi cơ hội để phục kích con mồi. Nhưng ngay cả chúng cũng không thoát khỏi sự cạnh tranh. Hạn hán không chỉ đẩy con mồi vào góc chết mà còn khiến các loài săn mồi đối đầu nhau khốc liệt hơn. Từ những cuộc cướp mồi tàn bạo đến những trận chiến sinh tử, mọi thứ đều có thể xảy ra. Dưới sự tàn phá của hạn hán, cuộc chiến sinh tồn không có chỗ cho sự yếu đuối. Những loài săn mồi mạnh mẽ nhất không chỉ cần sức mạnh mà còn cần sự khéo léo và khả năng thích nghi để tiếp tục sống sót. Trong cuộc chiến sinh tồn nơi hoang dã, những loài ăn cỏ không bao giờ có sự an toàn tuyệt đối. Hạn hán khiến chúng không chỉ đối mặt với cơn đói và khát mà còn phải luôn cảnh giác trước những kẻ săn mồi rình rập. Sự sống sót của từng cá thể không chỉ phụ thuộc vào sức khỏe mà còn vào bản năng và chiến lược sinh tồn của cả đàn. Đối với linh dương đầu bò, hạn hán không chỉ là thử thách về sức bền mà còn là bài kiểm tra của sự đoàn kết trong đàn. Khi những vùng đất màu mỡ trở nên khô cằn, chúng buộc phải di cư qua những vùng đất khắc nghiệt để tìm kiếm nguồn nước và cỏ non. Ngựa vằn là loài vật có thông minh và logic. Đối mặt với hạn hán, chúng dựa vào tinh thần đồng đội và khả năng cảnh báo nhanh chóng để bảo vệ đàn khỏi những kẻ săn mồi. Hươu cao cổ, loài ăn cỏ lớn nhất thảo nguyên, sở hữu lợi thế từ chiếc cổ dài, giúp chúng tiếp cận những nguồn thức ăn mà các loài khác không thể với tới. Nhưng ngay cả với lợi thế này, hạn hán cũng đặt chúng vào những tình thế nguy hiểm. Voi là những người du hành bền bỉ và thông minh. Trong hạn hán, chúng di chuyển hàng trăm cây số để tìm nguồn nước, dựa vào trí nhớ tuyệt vời để ghi nhớ các khu vực từng có nước từ nhiều năm trước.
Linh dương gazelle không có sức mạnh như voi hay sự đoàn kết như ngựa vằn, nhưng chúng sở hữu tốc độ và sự nhanh nhẹn tuyệt vời, cho phép chúng thoát khỏi nguy hiểm trong gang tấc. Dưới sức nóng khắc nghiệt của hạn hán, các loài ăn cỏ phải dựa vào trí thông minh, bản năng và tinh thần đoàn kết để sinh tồn. Nhưng không phải lúc nào những nỗ lực đó cũng đủ để chống lại những mối đe dọa từ thiên nhiên và các loài săn mồi. Trong môi trường khắc nghiệt của hạn hán, mối quan hệ giữa kẻ săn mồi và con mồi trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Không chỉ là cuộc rượt đuổi để sinh tồn, đây còn là một vũ điệu của sự thích nghi, chiến thuật và bản năng nguyên thủy. Mối quan hệ giữa kẻ săn mồi và con mồi không chỉ là sự đấu tranh giữa sự sống và cái chết, mà còn là yếu tố cân bằng sinh thái. Khi hạn hán xảy ra, cán cân này trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Khi môi trường thay đổi, kẻ săn mồi buộc phải thích nghi. Hạn hán không chỉ thử thách thể lực, mà còn đòi hỏi sự đổi mới trong chiến thuật. Không chỉ các loài săn mồi, con mồi cũng biết cách thích nghi. Sự sống còn của chúng phụ thuộc vào khả năng dự đoán nguy hiểm và thay đổi hành vi. Cuộc đấu trí giữa kẻ săn mồi và con mồi không phải lúc nào cũng nghiêng về kẻ mạnh hơn. Trong nhiều trường hợp, sự khéo léo và nhanh nhẹn lại là yếu tố quyết định. Mỗi cuộc đối đầu nơi hoang dã đều là một câu chuyện đầy cảm xúc. Đằng sau sự tàn khốc ấy là bản năng sinh tồn mạnh mẽ và tình yêu dành cho đàn con. Trong cơn hạn hán khốc liệt, mối quan hệ giữa kẻ săn mồi và con mồi không chỉ là cuộc chiến sinh tử, mà còn là sự biểu hiện của thiên nhiên hoang dã, tàn nhẫn nhưng đầy vẻ đẹp. Hạn hán, biểu tượng của sự khắc nghiệt và thử thách, đã vắt kiệt sức sống của mọi loài trên vùng đất này. Nhưng cũng chính ở nơi đây, sự kiên cường và sức mạnh bền bỉ của thiên nhiên đã minh chứng rằng sự sống vẫn luôn tìm cách trỗi dậy, bất chấp mọi nghịch cảnh. Sau mỗi cơn hạn hán, thiên nhiên lại tìm cách tái tạo và hồi sinh. Những dòng nước đầu tiên không chỉ làm dịu đi mặt đất khô cằn, mà còn đánh thức một chu kỳ sống mới đầy hy vọng. Thiên nhiên hoang dã luôn dạy chúng ta những bài học quý giá: sự kiên nhẫn, khả năng thích nghi và tầm quan trọng của sự cân bằng. Trong thế giới hoang dã, mọi sinh vật đều có vai trò của mình trong hệ sinh thái chung. Tuy nhiên, sự hồi sinh của thiên nhiên không chỉ đến từ sức mạnh tự nhiên, mà còn cần đến sự hỗ trợ của con người.
chúng ta có thể góp phần giảm bớt tác động của hạn hán bằng cách bảo vệ môi trường và áp dụng các giải pháp bền vững. Thiên nhiên có thể khắc nghiệt, nhưng cũng tràn đầy hy vọng. Mỗi sinh vật trên hành tinh này đều chiến đấu để sinh tồn, để thích nghi và để tiếp tục viết nên câu chuyện của sự sống. Và câu chuyện đó không bao giờ dừng lại.